Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Tính tới cái thời điểm này á, thì tôi làm trên cái kênh này á, có thể gọi là rất là nhiều những cái video về chủ đề học. Học sao cho giỏi, học sao cho nhanh, học sao cho tốt, học sao cho dễ hiểu, rất là nhiều ha. Thì bởi vì tôi có rất nhiều video về việc học, nên thành ra trong những khán thính giả của tôi á, xuất hiện một cái nhu cầu. Cái nhu cầu đó đại khái là vậy. Ui trời ơi, dạy quá trời phương pháp gì không có thời gian học. Thì biết học sao đây, biết lựa cái nào trước cái nào sau. Khán giả đó nói với tôi vậy nè, thôi giờ quyết định vậy đi. Bây giờ tôi cần một cái bài giảng mà theo web 5 ngày là hay nhất về phương pháp học. Phải gọi là cái phương pháp học đỉnh nhất và dễ thành công nhất. Thì bây giờ đó là phương pháp nào? Chỉ cần xem cái bài đó thôi và không cần xem những cái bài học khác. Ví dụ vậy. Thì liệu có cái bài đó hay không? Khán giả của tôi cũng dữ dằn lắm các bạn, đặt vấn đề là đặt rất là hóc búa và rất là dữ dội như vậy. Thì ok, thưa các bạn, chơi luôn. Bây giờ riêng cái bài này nè, tôi sẽ hướng dẫn các bạn một cái hệ thống học mà theo tôi là hay nhất trong tất cả những cách học mà tôi từng hướng dẫn. Hay nhất tới thời điểm này nha. Còn sau này thì có cái gì đó hay hơn thì tôi không biết, nhưng thời điểm hiện tại là hay nhất. Và các bạn nếu cần xem cách học này thôi, khỏi xem mấy cách học khác cũng được. Rồi, coi như là tôi chấp nhận thử thách luôn á. Bây giờ mình vô liền luôn coi cái cách học này là gì ha. Rồi, hello các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình ngày hôm nay về một cái cách học mà tôi tin là cực kỳ hiệu quả và có thể học thành công mọi thứ. Tôi nói thiệt, vì tôi đang áp dụng cái phương pháp này. Trước khi mà đi vào cái bài á, các bạn đừng quên nha. Các bạn đang xem chương trình Bài học tâm huyết và chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng đều đặn hàng tuần vào 7 giờ tối thứ Bảy trên kênh YouTube của Web 5 ngày. Để xem rất đơn giản, vào YouTube gõ từ khóa Web 5 ngày thì cái video nằm trên cùng sẽ là video mới nhất. Thì để các bạn dễ xem cái bài giảng này á, thì tôi xin được mạng phép chia cái bài giảng này ra làm hai phần. Cái phần đầu tiên á, là tôi sẽ đi thẳng vào vấn đề. Đó là bật mí và thị phạm luôn cái phương pháp học có thể giúp các bạn học giỏi gần như mọi thứ, khẳng định luôn. Đó là phần số 1. Và phần số 2 sẽ là những cái lưu ý khi các bạn học theo cái phương pháp này để đừng có đi chệch đường, để đạt được hiệu quả cao nhất có thể nha. Ok, vô liền luôn cái phần 1 đi, là cái phần bật mí phương pháp và thị phạm. Rồi, hello các bạn. Đây là phần số 1, cái phần bật mí kinh nghiệm để các bạn có thể tự học gần như là mọi thứ luôn. Và đặc biệt các bạn có thời gian để học gần như mọi thứ mà không hề ảnh hưởng những việc các bạn đang làm. Hay là hay như vậy các bạn. Chứ mà mình học mà mình bỏ cái mình đang làm, mình chuyển qua mình học, dành thời gian để học cái mới thì nó có gì đâu hay. Không lẽ giờ tôi khuyên các bạn là các bạn đang đi làm, các bạn hãy nghỉ làm đi, để các bạn dành thời gian đi làm đó để tự học. No, không có chuyện đó đâu. Cái hay của cuộc đời này á, là mình vẫn làm những công việc kiếm cơm, mình vẫn dành thời gian cho những cái việc chính, nhưng mình vẫn có thời gian để học cái mới và học giỏi nữa mới hay chứ. Và đặc biệt là học giỏi mà không ảnh hưởng tới những cái đang làm. Đỉnh là đỉnh chỗ đó. Vậy thì cái chiêu số 1 này, cái kinh nghiệm số 1 này tôi sẽ chỉ các bạn cái việc đó. Cách để học giỏi hết mọi thứ trong thời gian rảnh và không ảnh hưởng tới bất kỳ cái mặt nào trong cuộc sống. Bây giờ tôi lấy một cái thí dụ đi. Chúng ta luôn cần một cái thí dụ để dễ minh họa ha. Thí dụ bây giờ bạn muốn tự học bất động sản đi. Tôi sẽ chỉ các bạn cách tự học bất động sản. Chỉ trong vòng 1 tháng thôi là bạn nắm gần như hết luôn tất cả những cái điều căn bản và thuộc dạng nâng cao kha khá cần thiết để có thể đầu tư. Tôi nói thiệt, quá nâng cao thì từ từ, nhưng đảm bảo học theo cái cách này á, 1 tháng thôi gần như bạn biết hết tất cả những thứ cần thiết mà một người cần phải biết. Ví dụ như là kiểm tra pháp lý bất động sản, kiểm tra vị trí bất động sản, kiểm tra đàm phán, kiểm tra những tiện ích bất động sản, đàm phán như thế nào khi mà mua bất động sản, rồi những cái yếu tố phong thủy ABC, biết hết. 1 tháng thôi, tôi hứa với các bạn, nếu học theo cách này, đúng không? Và đảm bảo các bạn nhào vô, các bạn làm thật là các bạn không bao giờ mắc những cái lỗi căn bản, không bao giờ mà kiểu như là tơ ngơ, táo ngáo hay là bị người ta lừa những cái chuyện vớ vẩn, không bao giờ có các bạn. Tôi nói thiệt, tôi hứa cái cách này sẽ làm được cái chuyện đó. Đương nhiên, cái ví dụ về bất động sản chỉ là một cái ví dụ để chúng ta dễ hình dung thôi nha. Còn cái cách học này có thể áp dụng cho mọi môn học, kể cả mấy em học sinh học toán, học tiếng Anh gì, làm như thế này cũng được. Thiệt. Và các bạn đã đi làm rồi, muốn học về nhân sự, muốn học về kế toán, ABC đều được hết. Cái cách này đã áp dụng được cho gần như là mọi môn học, tôi nói thiệt các bạn. Thì thôi bây giờ mình sẽ vô liền luôn đi, cái thị phạm, để các bạn có thể hiểu được cái cách vận hành của cái chiêu số 1 này ha. Cái phương pháp này chúng ta sẽ tạm chia ra làm 3 phần các bạn ha. 3 phần nhỏ. Cái phần đầu tiên là cái phần đọc. Chúng ta sẽ dành thời gian để đọc những cái tư liệu liên quan tới môn học mà mình cần học, ví dụ như bất động sản đi ha. Thì cái mấu chốt của cái phương pháp đọc này là chúng ta không dành thời gian dài để đọc, mà chúng ta tận dụng thời gian rảnh của mình để đọc.
Và thường thường á, trong cái giờ hành chính á, mỗi tiếng đồng hồ chúng ta chỉ cần dành ra 5 cho tới 10 phút để đọc thôi. Rất là ngắn các bạn, và không có mệt gì cả vì tôi đang làm cái phương pháp này để tôi học mà. Các bạn cứ nghĩ là tôi rảnh lắm, tôi lúc nào cũng cầm sách cầm vở để học. Tôi đọc theo cái phương pháp này nè các bạn. Cứ mỗi tiếng đồng hồ tôi dành ra khoảng 10 phút tôi đọc vài trang thôi. Tôi đọc vài trang thôi các bạn. Đó có thể là những bài báo mà tôi đã lưu trước về chủ đề bất động sản. Đó có thể là một cuốn sách về bất động sản mà tôi đọc từ từ. Thì cái hay của phương pháp này, ví dụ trong một ngày, cái giờ hành chính của các bạn có 8 tiếng đi, thì mỗi tiếng đồng hồ bạn chỉ cần dành ra 10 phút để đọc thôi, thì một ngày bạn đã có 80 phút để đọc rồi. Các bạn thấy hay không? 80 phút trong một ngày để bạn học một cái điều gì đó mới. Và điều đặc biệt là nó không hề mệt, và nó không ảnh hưởng tới bất kỳ một cái điều gì mà các bạn đang làm. 80 phút một ngày dành ra để học. Hay là hay chỗ đó, 80 phút một ngày dành ra để đọc về bất động sản. Không giỏi mới lạ đó. Và đặc biệt bạn nào mà ngại cái việc mà cầm sách đọc á, thì các bạn có thể chụp những cái trang sách đó để sẵn ở trong điện thoại, và cứ mỗi tiếng đồng hồ dành ra 10 phút để mở những cái hình mà bạn chụp trang sách để bạn đọc. Chuyện đó cũng bình thường ha. Đó là phần đầu tiên, là phần đọc. Tới phần thứ hai là phần nghe. Bây giờ YouTube quá hay, đúng không? YouTube bây giờ quá hay, quá nhiều người dạy những kiến thức hay về đủ mọi môn hết. Và đặc biệt là cái môn mà tôi đang thị phạm cho các bạn về cái môn bất động sản á, YouTube dạy rất nhiều. Tại sao mình không tận dụng cái đó? Thế thì bản thân tôi cũng dành thời gian để nghe YouTube. Những cái học hành này nọ tôi nghe hết. Và chúng ta cũng hãy nhớ nè, chúng ta vẫn hãy sử dụng những cái mốc thời gian rảnh ra để nghe YouTube. Vì tôi hứa với các bạn cái phương pháp này không ảnh hưởng tới những gì các bạn đang làm. Nên mình phải kiếm một cái khoảng thời gian rảnh rỗi và không ảnh hưởng để nghe. Thì với bản thân tôi rất là dễ các bạn. Tôi hay nghe sau khi mà tôi ăn một cái bữa ăn nào đó. Tại vì cái này nó kết hợp luôn cho sức khỏe các bạn. Các bạn biết là sau khi ăn á, các bạn đi bộ á, nó rất là tốt cho hệ tiêu hóa. Thì tôi lợi dụng luôn cái điều này các bạn. Ví dụ sau khi ăn sáng thì tôi sẽ đi dạo khoảng nửa tiếng đồng hồ. Trong thời gian đi dạo đó, tôi bật YouTube lên tôi nghe. Để mà nghe được nhiều hơn, tôi có thể chỉnh cái tốc độ là 2x hay là 1,5x. Tốc độ đó các bạn, để nghe được nhiều hơn. Thế thì sau ăn sáng tôi đi nửa tiếng, sau ăn trưa tôi đi nửa tiếng, sau ăn chiều tôi đi nửa tiếng là được 1,5 tiếng rồi. Và đặc biệt tắm, tôi nghe thêm các bạn trong lúc tắm. Thế thì nửa tiếng nữa là được 2 tiếng. Nếu mà các bạn có chạy bộ, các bạn có đi bộ tập thể dục, các bạn nghe thêm nữa, thì một ngày các bạn nghe khoảng 2 tiếng cho tới 3 tiếng là điều bình thường. Và thưa các bạn, sau một tháng các bạn tin tôi đi, các bạn nghe ráo hết. Không có một cái kênh nào về bất động sản mà các bạn chưa biết. Không có một cái kiến thức nào về bất động sản mà các bạn chưa nghe qua. Các bạn làm một tháng đi, bước 1 và bước 2 thôi là các bạn nắm một cái lượng kiến thức phải gọi là rất đồ sộ. Và các bạn gần như đã biết hết những cái điều cơ bản cần thiết của cái trò chơi này. Thì các bạn á, và các bạn sẽ nghe qua được tới những cái kênh YouTube mà có thể rất nhỏ, nhưng người ta chia sẻ những cái kiến thức rất là chuyên sâu và thực tế. Và đặc biệt là nhiều khi mình không cần ôn luôn đó các bạn. Nhiều khi có cái kiến thức đó mình nghe ở kênh này, rồi chút xíu nữa mình nghe, mình thấy ông kia cũng nói lại, họ cứ lặp lại đó các bạn, mình biết đây là một kiến thức then chốt của cái lĩnh vực này và ông nào cũng nói về cái này hết. Vậy thì mình phải lưu tâm cái kiến thức này. Nhiều cái kiến thức tôi không ghi luôn mà nó tự ngấm vô người tôi tự nhớ luôn các bạn. Hay là hay như vậy, rất là dễ các bạn. Bạn muốn học môn nào gõ cái chữ đó trên YouTube, cỡ nào cũng có thiệt. Và không chỉ YouTube mà còn podcast nữa, rất là hay luôn các bạn. Đó, các bạn thấy 2 bước mới, bước đọc và bước nghe thôi đó là các bạn đã nhìn thấy được cái tương lai rồi. Nhưng chưa hết, còn một cái bước nữa là cái bước thực hành. Nói gì nói các bạn, học mà không thực hành thì nó hỏng, đúng không? Thì mình phải dành thời gian thực hành. Thì sau khi đọc, một ngày đọc bèo bèo cũng 80 phút. Sau khi nghe, trong thời gian rảnh, cỡ sau bữa ăn hay là lúc đi tắm hay là lúc chạy bộ hay là lúc quét nhà thôi đó, thì cũng đã nghe được 2-3 tiếng rồi. Là mình đã có một cái số lượng lý thuyết. Mặc dù là lý thuyết của mình nhưng mà là thực hành của người ta nha. Mình đã có một cái số lượng lý thuyết khá là ok. Thì bây giờ mình dành thời gian ra mình thực hành. Mình có thể thực hành kiểm tra quy hoạch ở trên mấy cái app. Mình có thể thực hành check về vị trí ở trên Google Maps. Đó là những cái thực hành đó. Trong đầu tư bất động sản đó là những cái căn bản nhất. Thì bây giờ mình dành thời gian để làm những cái thực hành đó bằng cách nào? Rất là dễ. Buổi tối dành thời gian nửa tiếng hay là 45 phút để thử thực hành. Hoặc là sau khi thức dậy sớm đó, dành thời gian để thực hành. Các bạn thấy rất dễ các bạn. Rất là dễ. Đó là cách các bạn học đó. Còn đương nhiên sau này các bạn ra các bạn làm việc thì các bạn sẽ đi thực tế sau. Khi các bạn trang bị kiến thức đầy mình, các bạn ra thực tế nó dễ hơn rất nhiều. Không có ai lừa gạt được các bạn hết, tôi nói thiệt. Thì đó là cái quy trình đó các bạn, 3 bước đó. Đọc đúng không? Nghe và thực hành là quá ngon luôn. Tự học được mọi thứ luôn các bạn. Sau 1 tháng thôi cái đầu của các bạn khác hẳn. Các bạn sẽ ở một cái level khác. Tôi muốn các bạn phải nhìn thấy được cái viễn cảnh đó đó. Đúng không? Đó là cái cách mà học mà tôi đang sử dụng bây giờ. Đương nhiên buổi tối thì tôi cũng muốn dành nhiều thời gian hơn chút xíu để tôi ngồi tôi đọc, tôi nghiền ngẫm lâu lâu. Tại vì đọc khoảng 1 tiếng hay là 2 tiếng nó vui lắm các bạn. Nhưng nếu giả sử trường hợp các bạn không có nhiều thời gian thì các bạn cứ làm như tôi đi, một ngày bèo nào các bạn cũng 80 phút để đọc.
thì các bạn không giỏi mới lạ đó, tôi nói thiệt. Nên thôi đừng có lý do lý trấu nữa. Tôi ghét nhất 4 chữ không có thời gian. Khỏi đi, chưa biết ai bận hơn ai đâu, tôi nói thiệt. Ăn thua là có muốn hay không. Muốn thì sẽ tìm cách, còn không muốn thì tìm cái cớ. Đơn giản vậy thôi, đó là cuộc đời. Đương nhiên cái này là cái công thức cơ bản nha. Còn với từng môn học thì các bạn sẽ phải nhúc nhích, sắp xếp nó chút xíu cho nó phù hợp. Ví dụ như là học tiếng Anh đi. Cái bước đọc á, là cái bước bạn có thể sử dụng để thực hành những cái app giống như là Duolingo, đúng không? Những cái app học tiếng Anh đó. Sau 10 phút lấy ra chơi một chút, sau 10 phút lấy ra chơi một chút. Hoặc là sau 10 phút mình lấy từ vựng ra mình ôn xíu. Đó. Hoặc là sau 10 phút mình lấy một cái bài đọc ngắn ngắn, dễ dễ, lấy ra nhẩm nhẩm. Đó, vậy thôi các bạn. Linh hoạt lên nha. Rồi sau cái bước 10 phút đó thì chuyển qua cái bước nghe YouTube, nghe podcast. Trong cái lúc mà đi bộ, sau các bữa ăn, bạn có thể nghe những cái người họ dạy tiếng Anh ở trên YouTube. Bạn có thể nghe những cái bài luyện nghe đó. Rồi sau đó tới cái bước làm, dành thời gian ra để luyện đọc, luyện viết. Đó, đại khái như vậy. Làm một cái điều gì đó liên quan tới tiếng Anh. Vậy thôi các bạn. Đảm bảo các bạn 1 tháng đi, các bạn sẽ thấy điều diệu kỳ. Và sau 1 năm, con người của các bạn thay đổi hoàn toàn. Các bạn học được một cái mới rất tuyệt vời. Và cuộc sống của các bạn không có gì xáo trộn cả. Hay như vậy nha. Học lập trình, học mỗi môn học đều như vậy. Tôi rất tự tin. Vì tôi đang sống theo những gì mà tôi hướng dẫn các bạn mà. Thiệt. Rồi, hello các bạn. Như vậy là các bạn đã vừa nghe xong qua cái phần giải thích, cái phần minh họa về cái phương pháp mà bản thân tôi thấy là hiệu quả nhất và dễ nhất đối với tôi bây giờ nha. Còn tương lai biết đâu đấy tôi sẽ phát triển cái này thêm thì tôi không biết. Nhưng mà hiện tại là nó với tôi rất thích cái phương pháp này. Ha, đó là phần số 1, bây giờ tới cái phần số 2 ha. Ở cái phần số 2 này thì tôi sẽ có 5 điều để tôi tâm tình với các bạn. Để chúng ta học cái phương pháp này nó hiệu quả hơn. Để mình đừng có đi lầm đường lạc lối các bạn. Thiệt ra cái sự học coi vậy chứ tốt chứ nhiều khi nó cũng có những cái mà không tốt lắm đâu. Rất nhiều người học nhiều nhưng mà vẫn lầm đường lạc lối đó. Nên là 5 cái tâm tình ở cái phần số 2 này tôi mong là các bạn đừng có bỏ qua ha. Nó thậm chí còn là cái gốc rễ để mà giúp cho cái việc học cái phương pháp này nó thành công đó ha. Vậy thì bây giờ mình dứt cái điều số 1 cần nhớ là gì? Có một cái câu ngạn ngữ đó các bạn. Đừng có bắt 2 con thỏ cùng lúc. Tại vì bắt 2 con thì nó trật hết. Muốn bắt thì bắt 1 con thôi. Thế thì cái phương pháp này tôi hướng dẫn đến các bạn cũng nên như vậy. Các bạn áp dụng nó cho một môn trước đi. Ví dụ các bạn đang muốn học bất động sản đúng không? Hãy học xong bất động sản đi. Xong cái đó rồi qua học cái khác. Các bạn đang muốn học tiếng Anh và sử dụng cái phương pháp này, dùng cái thời gian rảnh của mình tận dụng tối đa để học á, thì học tiếng Anh thôi. Tôi đang nói là những thứ mình học thêm ra mà. Các bạn đừng có tham quá, tại vì tham thì nó thúi các bạn. Và các bạn phân biệt cho rõ nha, các bạn đang làm công việc gì thì các bạn hãy vẫn giữ làm công việc đó. Cái bài này tôi không có kêu ai nghỉ việc hay là ngưng những thứ hàng ngày mình đang làm nha. No, tôi đang nói hãy sử dụng cái phương pháp này để tận dụng tối đa quãng thời gian rảnh. Ví dụ như sau 1 tiếng đồng hồ dành ra 10 phút. Ví dụ như là đi bộ sau khi ăn. Ví dụ như là lúc tắm. Ví dụ như là lúc đi bộ chạy bộ. Ví dụ như là lúc buổi tối. Ví dụ như là lúc sáng dậy sớm xíu đó. Các bạn thấy tôi đang nói về cái khía cạnh tận dụng những cái quãng thời gian đó nha. Thì hãy tận dụng quãng thời gian đó cho 1 con thỏ thôi. Đừng có bắt liên tục 2 con. Với những cái môn dễ thì các bạn sẽ thấy là bạn hoàn thành nó theo cái cách này rất là nhanh. Và sau khi hoàn thành xong rồi, bạn hãy qua và học cái môn tiếp theo. Nhớ nha. Rồi, đó là cái thứ nhất. Các bạn lưu ý giùm tôi nha, cái điều số 2. Chắc chắn chúng ta sẽ chán học vào một ngày nào đó. Cuối cùng hết tới cái thời điểm này của cuộc đời rồi đó, tôi phát hiện ra một cái chân lý mà tôi tin rằng ai trong chúng ta cũng sẽ hiểu chuyện này. Là cho dù chúng ta làm cái gì đi chăng nữa thì chúng ta rồi sẽ chán. Cái chán này thực ra nó không phải là một cái hình phạt hay là gì cả, mà tôi thấy nó thiên về một cái bẫy thì đúng hơn. Khi mà chúng ta gặp một cái điều gì đó chán thì chúng ta sẽ bỏ đúng không? Thế thì mọi công sức ban đầu của chúng ta vứt hết. Mà các bạn phân tích cái sự chán này coi. Đến ăn mà các bạn còn chán mà. Đến những cái bộ quần áo các bạn từng thích vô cùng các bạn còn chán mà. Cái điện thoại các bạn đang cầm trên tay. Rất có thể một lúc nào đó trong quá khứ bạn đã đam mê nó vô cùng á. Thế thì bây giờ rất có thể bạn cũng sẽ đang chán phần nào đó. Nếu có cái mới bạn thích liền à, đúng không? Đó là cái bẫy các bạn. Chán cái cũ và qua cái mới là một cái bẫy rất là nặng nề đối với số phận của một con người. Tại vì các bạn biết mà, bạn để cái chán nó tác động, thế thì bạn bỏ, bạn bắt đầu lại từ đầu. Công cốc đúng không? Và tôi chắc chắn một điều luôn, bạn bắt đầu cái mới, bạn làm một cái gì đó mới, bất kỳ cái gì, thì đến một lúc nào đó bạn cũng sẽ chán tiếp. Không lẽ lúc đó bạn chán bạn lại bỏ, bạn đi kiếm cái khác nữa, đâu được. Mình phải ý thức được cái sự chán này. Bạn hãy làm cái việc học này, cái phương pháp này giống như là bạn làm một cái điều bình thường hàng ngày á, khỏi cần đề cao nó cũng được. Xem như nó như một cái điều bình thường mỗi ngày. Và tôi có nói ở tập trước á, bạn cứ xem nó giống như là đánh răng đi.
Đánh răng các bạn thấy không? Đâu có gì hay ho, đâu có gì ngon lành đâu. Cứ làm đều bất chấp đi. Nhưng mà sau tháng, sau năm, bạn sẽ có một cái hàm răng khỏe. Đúng không? Bạn sẽ không bị sâu răng nếu bạn đánh răng kỹ lưỡng mỗi ngày. Thì đó là thành quả đó nha. Đừng có dựa vào cái lý do chán các bạn. Không đi tới đâu đâu nha. Ok, đó là cái thứ hai. Cái thứ ba mà tôi muốn tâm tình với các bạn, đó là một cái vấn đề mà cũng nhiều người mắc phải. Đó là chúng ta học là để sống, chứ đừng có học để dừng sống. Ồ, cái này tôi thấy nhiều người mắc phải lắm á. Nói về cái triết lý này á, thì ông John Steinbeck, một nhà văn rất nổi tiếng ở nước Mỹ, ông có một cái câu đại loại như thế này. Tôi xin lỗi nếu mà tôi không nhắc được cái nguyên văn ha. Ông nói là có những người bị mê cái bản đồ, mê tới mức mà lúc nào cũng cắm mặt vô cái bản đồ mà không chịu nhìn ra cái cảnh quan, cái thế giới thực. Ông đang nói ở tâm trạng của một người đi du lịch đó các bạn. Có những người cắm mặt vào bản đồ làm sao lúc nào cũng chỉ biết tới lý thuyết, lúc nào cũng chỉ biết tới những kiến thức mình đã học và tập trung nó quá nhiều đến mức mình dừng sống luôn. Có bao giờ bạn nghe một người nói là ở nhà coi mạng internet được rồi, cần gì phải đi du lịch, muốn biết một cái điểm nào đó đúng không? Một cái vị trí nào đó chỉ cần lên YouTube gõ và xem video về cái đất nước đó, về cái vùng đất đó là được rồi, tới làm chi? Nếu mà bạn có cái tư duy đó, có nghĩa là bạn đang học. Thực ra bạn đang xem video là bạn đang học đó. Và bạn đang học để dừng sống. Trong khi cái triết lý đúng là chúng ta học để nó tiếp cho chúng ta nhiều kiến thức, nó tiếp cho chúng ta sự tự tin để chúng ta sống tốt hơn. Ví dụ bạn muốn đi du lịch nước Hà Lan đi, đúng không? Đi du lịch Hà Lan chẳng hạn. Thì bạn không thể nào hạnh phúc được nếu chỉ ở nhà bật clip lên và coi về đất nước Hà Lan. Bạn phải học về đất nước Hà Lan, xem những cái cảnh đẹp đó, thậm chí là học tiếng Hà Lan, rồi nuôi cái ước mơ một ngày nào đó mình tới được cái đất nước đó. Thì tới khi đó bạn thông thạo những cái vị trí ở nơi đó, bạn biết ở chỗ đó có cái gì hay, văn hóa, bạn biết trước đó là cái gì, bạn tới đó để bạn kiểm tra, kiểm chứng và bạn trải nghiệm. Thì tôi tin là cuộc sống của các bạn sẽ ở cái level cực kỳ cao luôn nha. Nên học là để sống chứ đừng có học là để dừng sống. Những cái môn khác cũng vậy các bạn. Học tiếng Anh cũng vậy. Học là để xài. Kiếm cái cớ gì đó để xài đi các bạn. Cái mục đích lúc nào cũng vậy. Đó là lý do mà cái phương pháp này ở cái phần số 3 đó tôi có dặn các bạn là phải xài là như vậy đó. Thực hành là như vậy đó. Nha, lập trình cũng như vậy. Không phải học chỉ để biết những cái khái niệm lý thuyết để chém gió, mà học là để tạo ra những cái app, những cái sản phẩm nha. Riêng cái việc này thì ông Yukichi một trong những người rất nổi tiếng ở Nhật Bản, ông có nói một cái câu mà tôi rất tâm đắc, đó là học là để làm, chứ không phải học là để cãi qua cãi lại mất thời gian. Tôi rất thích cái quan điểm này các bạn. Và đất nước Nhật nếu hỏi một trong những người mà quan trọng nhất cho sự phát triển của họ đó, thì ông Yukichi chắc chắn là phải có tên trong đó. Ông rất ảnh hưởng luôn các bạn, và tôi rất là thích cái câu nói này. Nhớ nha, học không phải là để cãi qua cãi lại chi cho mất thời gian, mệt lắm. Học là để làm, và miễn sao làm được là ok, là cái sự học đó nó thành công nha. Vậy thì tóm lại cái điều số 3 tôi tâm tình với các bạn là học để sống, chuẩn bị kiến thức để cuối cùng hết trải nghiệm vào thực tế, nó thuận lợi hơn, nó vui vẻ hơn, nó hạnh phúc hơn, nó thành công cao hơn, chứ không phải học để ngừng sống nha. Ok, đó là cái số 3. Còn cái số 4 tôi tâm tình với các bạn là gì? Cái công thức của cái bài này các bạn cứ thoải mái với các biến thể của nó. Không nhất thiết là các bạn phải làm y bông như tôi, mặc dù là tôi rất thích cái kiểu làm như thế này, nhưng các bạn hoàn toàn có thể chế lại theo cái phương pháp của riêng các bạn, vô tư đi. Ví dụ như 10 phút các bạn có thể đọc sách, nhưng 10 phút các bạn nếu thích thì các bạn có thể lại xem video. Tùy các bạn, đúng không? Còn cái việc mà đi bộ sau ăn thì sẽ có người thích đi bộ, nhưng cũng sẽ có người không thích đi bộ, thích ngồi ở đó để học tại bàn cũng được, tùy các bạn. Rồi cái nội dung nghe ở trên cái lúc mà mình đi bộ sau lúc ăn hay là lúc chạy bộ, có thể là sách nói cũng được, có thể là podcast cũng được, đúng không? Video cũng được, tùy hỷ các bạn. Hoặc là trong cái lúc mà các bạn đi dạo, các bạn có thể ngẫm nghĩ về những cái kiến thức mà các bạn vừa học lúc nãy cũng được. Cái tôi muốn nói là cái thời gian các bạn dành ra đó, nó nên là những cái khoảng thời gian rảnh, vì nó sẽ rất hiệu quả và nó không mệt. Còn xài cái khoảng thời gian đó như thế nào thì các bạn hoàn toàn có thể theo cái cách mà tôi đề xuất, tôi đang làm. Nhưng bản thân bạn cũng có thể chế lại, vô tư đi, đừng máy móc nha. Đó là cái điều tâm tình thứ 4. Còn cái điều tâm tình thứ 5 là gì? Mình để giữ được cái động lực một trong những cái điều rất là quý giá của cái phương pháp này là các bạn nên ghi lại những cái mốc thời gian giống như nhật ký, nhưng mà đừng có ghi dài quá, nó rối, mình không có kiểm tra được. Bạn có thể lấy một cái nốt, một cái tờ giấy cũng được. Ví dụ bạn bắt đầu học theo phương pháp này là ngày 1 đi, cái môn học là bất động sản đúng không? Cái ngày 1 bạn ghi giùm tôi cái câu là ở trên tờ giấy bạn ghi là mình chưa biết gì về bất động sản. Đó. Thế thì mỗi ngày bạn học một cái điều gì đó mới, tới ngày thứ 2 bạn biết cái gì bạn ghi vô, mình biết cái gì mình ghi vô.
Rồi bạn sẽ rất là ngạc nhiên và rất là vui và tự hào với một cái cảm giác sau khoảng 10-15 ngày á, bạn nhìn lại, bạn thấy mình biết cái mới. Đúng không? Thế thì những công sức mình bỏ ra nó không có uổng phí, nó không có tào lao, mình đang nhìn thấy sự phát triển và sự tiến bộ của mình đây này. Thế thì chính cái cảm giác đó cho các bạn rất là nhiều động lực đó. Nên hãy cố gắng ha. Rồi, đó là 5 điều mà tôi tâm tình ha. Bây giờ tôi chiếu lại 5 cái điều này ở trên màn hình á, trong vòng khoảng 5-6 giây gì đó cho các bạn ôn lại ha. Rồi, như vậy là các bạn đã vừa nghe qua 2 phần của cái bài ngày hôm nay. Cái bài có thể giúp các bạn học được mọi thứ trong thời gian rảnh, không có làm ảnh hưởng bất kỳ cái mặt nào trong cuộc sống của các bạn ha. Và tôi cũng là người đang ứng dụng cái phương pháp này một cách là say mê ha. Đương nhiên cái bài này thì nó có nhiều ý, các bạn hoàn toàn có thể bấm vào cái nút lưu lại ở dưới cái video này để mà xem lại nhiều lần ha. Thôi, tuần này vậy là được rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ tạm chia tay nhau ha. Bye bye và hẹn gặp lại vào tuần sau.